Chúng ta không thể cứ chần chừ mãi nữa, chúng ta không thể cứ nói mãi nữa, chúng ta không thể cứ liên tục dành thời gian để lên những cái chính sách hay là luật pháp nữa, mà chúng ta cần phải hành động vì trái đất và vì thiên nhiên của chúng ta. We depend on the environment. We are eco-dependent. This is one of the goals as well of the film festival, which is creating a platform of exchange of information and working together. So, embassies will increasingly work on the environment, and we need to work and engage with the civil society and then the government of Vietnam, and all of us work together. The logo of this festival is Time to Act has two key words. Time, which is what we don't have, and act, which is what we must do. Environmental defenders have understood the urgency of the global environmental crisis. And act, we need the action not only of these environmental defenders, but we need to help them and support them from the governmental space to the companies, and also the public needs to support their environmental defenders. So this is why the logo of this festival is It's Time to Act. Em biết là các bạn trẻ hiện nay là cái việc mà xem phim tài liệu rất là ít. Bản thân em cũng không xem phim tài liệu nhiều lắm, nên là em cũng hy vọng là mọi người có thể là phổ biến hơn và tìm và giúp đỡ được truyền tải các phim tài liệu nó có nhiều ý nghĩa như này. Bây giờ hoặc không bao giờ. Một kho tàng kiến thức rất là thú vị, và hôm nay mình mới được có dịp được học hỏi và được xem các nhà làm phim ở trên thế giới làm phim tài liệu về môi trường như thế nào. Nói chung là cảm thấy rất là thích và mong muốn rằng là mỗi năm sẽ có những cái liên hoan phim như thế này. It's time to act. It's time to act. It's time to act. It's time to act for Mother Earth. Hãy hành động ngay. It's time to act. Phải hành động. Time to act. Act now. It's time to act. Hãy hành động ngay. Vì mẹ thiên nhiên.